We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Cùng tiếp tục tới với những cuộc chiến tiếp theo của kỳ thứ nhất, khi mà cuộc chiến giữa tiên tộc Nodor và chúa tể bóng tối Melkor mới chỉ đang bắt đầu. Tuy rằng trước đó đã xảy ra tới 2 cuộc chiến, tuy chưa khốc liệt nhưng cũng cho thấy được sức mạnh lúc đó giữa hai bên, sự chênh lệch đang dần hiện rõ giữa lực lượng tiên tộc Nodor và quân đoàn Orc của Angband. Ở video về cuộc chiến dưới các vì sao lần trước, ta đã thấy được sự thịnh nộ của quân đoàn Nodor gia tộc Fëanor khi họ đã càn quét tới 2 đạo quân của Angband. Nhưng chỉ vì sự nóng vội của Fëanor đã khiến cho ông phải trả một cái giá quá đắt khi đã phải bỏ mạng tại Trung Địa quá sớm, đặt ra một gánh nặng cho những người con của mình với lời thề mang đầy sự chết chóc về sau. Người thừa kế của ông là Maerot cũng đã phải chịu một vết thương da thịt với việc mất đi một cánh tay phải, nhưng giờ đây họ đã không còn đơn độc chiến đấu một mình nữa khi mà gia tộc Fingolfin đã tới được Trung Địa sau một thời gian đi qua cực bắc băng giá gian nan. Tuy rằng Maerot chưa đủ kinh nghiệm trong việc lãnh đạo các lực lượng ứng chiến với kẻ thù, nhưng ông lại có thể nhìn được ra ai mới là người xứng đáng có được vị trí đó tốt hơn. Maerot đã dứt khoát truyền lại thứ sức mạnh mà mình chưa thể đảm nhận được cho người có thể làm được điều đó, đó chính là chú của mình Fingolfin. Mặc cho các em của ông có phản đối việc này, nhưng ông cho rằng đó là quyết định sáng suốt nhất tại thời điểm này. Quyết định đó không chỉ đơn giản là tìm ra một người thật sự giỏi nắm giữ trọng trách lãnh đạo lực lượng tiên tộc Nodor, mà đó còn là thống nhất tất cả tiên tộc Nodor tại Trung Địa lại, dẹp bỏ các hiềm khích cũ giữa hai nhà sang một bên để cùng nhau chiến đấu chống lại kẻ thù bóng tối. Fingolfin đã nhanh chóng có được sự ủng hộ của mọi người và trở thành đức vua tối cao của tiên tộc Nodor tại Trung Địa. Với tầm nhìn chiến lược, Fingolfin cũng đã nhanh chóng tạo các mối quan hệ với các tiên tộc Sindar đang ở trên Beleriand. Khi ánh sáng của mặt trời rực sáng trên bầu trời, chúng đã làm cho lũ Orc của Angband quay cuồng trong khó chịu. Morgoth đã phải tạo ra những đám mây mù che đi sự chiếu sáng đó để cho quân đội Orc của hắn có thể dễ dàng ra ngoài. Vậy là quân Orc lại có thể tràn được ra ngoài. Morgoth tiếp tục kế hoạch làm chủ được Beleriand, nhưng khi này vương quốc Donria đã đóng cửa, người dân của họ đã từ chối chiến đấu. Tiên tộc Laqendi thì không tham chiến nữa, do thủ lĩnh của họ đã hy sinh trong trận chiến đầu tiên, mất mát đó đã làm cho họ quyết định sống ẩn mình. Lực lượng chính của Orc đã tràn ra từ Angband đến Donthorion, nơi mà cặp song sinh Angrod và Aino đang canh giữ. Họ là hai người con trai của Finarfin và là những người anh của công nương Galadriel. Ngay lập tức, đức vua Fingolfin đã hành động. Ông cùng với lực lượng của Maerot phản công trên vùng đồng bằng Lotland, bao vây lũ Orc đó lại và giữ chúng không tràn xuống các vùng phía nam. Lực lượng nhà Fingolfin đánh từ phía tây, phối hợp với lực lượng của Maerot từ phía đông, họ đã cùng nhau tiêu diệt các quân đoàn Orc hết sức dễ dàng, buộc chúng phải lui về Angband. Lần này, tiên tộc Nodor vẫn truy quét lũ Orc tới tận cánh cửa của Angband, nhưng không như lần trước. Khi này, họ đã cùng nhau truy quét với những chiến lược của Fingolfin, toàn bộ kẻ thù đã bị tiêu diệt ngay trước căn cứ của bóng tối. Tạo thành một chiến thắng toàn diện đầu tiên của tiên tộc Nodor nói riêng và của toàn bộ tiên tộc nói chung với thế lực bóng tối của chúa tể Morgoth vào năm 60 của kỳ thứ nhất. Trận chiến này được mang tên là trận chiến vinh quang. Thế nhưng tiên tộc Nodor lại chưa thể làm gì được sau huyệt bóng tối khi Angband là một căn cứ khó có thể sụp đổ. Với một kết cấu vững chắc như vậy, họ chỉ có thể ngăn chặn được kẻ thù ra ngoài mà thôi. Tiên tộc Nodor bắt đầu thời kỳ hòa bình giám sát với một cuộc vây hãm pháo đài bóng tối Angband quy mô lớn bằng việc duy trì các lực lượng chủ lực do các hoàng tử Nodor nắm giữ canh gác xung quanh pháo đài bóng tối Angband. Ở phía tây, Fingolfin và con trai cả Fingol bảo vệ các con đường dẫn tới Hithlum, trong khi đó thì Finrod và cháu trai Odoret của nhà Finarfin trấn giữ Sirion. Hai em trai của Finrod là Angrod và Aino canh giữ sườn phía bắc của Donthorion,
về phần phía Tây thì sẽ do các hoàng tử của gia tộc Fëanor tự tổ chức canh gác. Celegon và Curufin nắm giữ vùng đất giữa hai sông Arod và Kelom. Marod sẽ có thành trì của mình tại Himring, nơi ông sẽ bảo vệ vùng phía bắc của ngọn đồi và các vùng đồng bằng xung quanh. Maglor sẽ canh giữ các ngọn đồi ở phía bắc của sông Garion và Canthir sẽ canh giữ ở trong phần phía bóng tối của Eret Luis. Chúng ta sẽ thấy rằng thiếu mất một hoàng tử Nodor trong cuộc vây hãm lần này, đó chính là Turgon, con trai thứ hai của Fingolfin. Thời gian này, ông đã rời đi xây dựng một vương quốc bí mật theo sự chỉ dẫn của một vị thần. Gondolin đã được thành lập trong thời gian này. Không chỉ có Turgon mà còn có cả Finrod cũng được chỉ dẫn và cũng thành lập vương quốc Nargothrond. Tuy nhiên thì Morgoth cũng chả chịu ngồi yên, hắn vẫn tìm ra các khe hở của các chốt kiểm soát với ý định thông chốt mà không khai báo y tế. Đó là vào khoảng 100 năm sau, khi các cuộc vây hãm đã được thiết lập, Morgoth chọn cách đánh móc từ phía sau các lực lượng Nodor chứ không muốn đánh thẳng mặt từ phía đông bắc. Hắn đã điều một lực lượng luồn lên phía bắc băng giá, nơi mà sẽ chả có ai tới đó để mà lập chốt cả, rồi đi luồn ra đằng sau để tập hậu đại quân của nhà Fingolfin với hy vọng sẽ làm cho tiên tộc Nodor bất ngờ cũng như phải cắt giảm một phần lực lượng ở các chốt vây hãm. Nhưng đó cũng là điều mà Fingolfin nhìn ra. Ngay từ khi thiết lập vòng vây, ông đã luôn để một lực lượng nhỏ giám sát khu vực này, đảm bảo an toàn cho đại quân, cũng như phản ứng kịp thời với những điều mà ông chưa thể lường trước được ở một nơi mà Morgoth đã làm chủ quá lâu rồi. Vậy là các trinh sát của Nodor đã phát hiện ra kẻ địch, họ đã nhanh chóng báo cho Fingon, ông đã điều một lực lượng nhỏ của đại quân tiến ra phía sau ngăn chặn nhóm Orc này. Quân của Fingon đã có một chiến thắng quá dễ dàng trước kẻ thù, khẳng định một lần nữa với Morgoth rằng Orc sẽ chả bao giờ là đối thủ của những chiến binh tiên tộc Nodor thiện chiến cả. Điều này đã làm cho Morgoth phải thực sự nhìn nhận lại vấn đề khi cũng phải thừa nhận rằng Orc không phải là đối thủ của tiên tộc Nodor được. Vậy là hắn bắt đầu nghiên cứu ra một loại vũ khí chiến tranh có thể làm đối trọng với các chiến binh của Nodor. Ở bên ngoài, sự bình yên vẫn diễn ra, hắn không có thêm động tĩnh nào khác. Thế nhưng bên trong Angband, Morgoth đã bắt đầu lai tạo ra một chủng loài cực kỳ mạnh mẽ, đó chính là loài rồng. Sau hơn một thế kỷ lai tạo, cuối cùng Morgoth cũng có được một sản phẩm đầu tiên của mình, đó chính là rồng chúa Glaurung, dạng sơ khai của loài rồng, khi mà đó vẫn chưa phải là một bản hoàn thiện. Nhưng vào năm 260 của kỷ thứ nhất, Glaurung đã rời khỏi Angband, tiến tới một chốt kiểm soát của tiên tộc Nodor và tàn phá. Tuy nhiên, vì chưa đủ trưởng thành, nó đã bị Fingon và một đội cung thủ của ông đẩy lùi trở lại Angband. Morgoth đã không hài lòng vì hành động này của Glaurung khi đã để lộ bản thân quá sớm trước khi nó được hoàn thiện về sức mạnh. May cho hắn là vì Glaurung cũng đã để bị thua dễ dàng, làm cho tiên tộc Nodor chưa nhận được ra sự nguy hiểm của sinh vật này ra sao, nên cũng không có phương án để đề phòng về sau. Sau sự kiện này thì Morgoth lại tiếp tục án binh bất động, hình thành một thời kỳ hòa bình tạm kéo dài tại Beleriand. Vì thế mà loài người cũng bắt đầu hướng tới đây định cư và trở thành một phần của cuộc chiến về sau. Trong thời gian vây hãm, mặc dù Fingolfin đã cân nhắc tới các phương án tấn công Angband, nhưng ông lại chưa bao giờ thực hiện một kế hoạch nghiêm túc hay có bất kỳ một hành động thiết thực nào để tấn công thẳng vào pháo đài Angband. Các vương quốc và các vùng lãnh thổ của tiên tộc trong thời gian hòa bình cũng bắt đầu trở nên ổn định, hướng tới sinh sống trong hòa bình nên không còn muốn tham gia vào một trận chiến nào nữa mà họ cảm thấy đó là không cần thiết. Đa số tiên tộc lúc này đều cho rằng dù có phát động một cuộc chiến dứt điểm với chúa tể bóng tối, dù thắng hay là thua thì tiên tộc cũng sẽ bị diệt vong với một số lượng rất lớn, vượt quá giới hạn của sự đau thương. Điều đó đã gián tiếp khẳng định rằng tiên tộc Nodor đã không còn khả năng lật đổ Angband cho dù họ có làm gì đi chăng nữa, và thực tế là Fingolfin cũng không hề nắm rõ được sức mạnh cũng như độ nguy hiểm thực sự của Morgoth ra làm sao. Cộng với một thời gian kéo dài trong yên bình mà chính Morgoth đã tạo ra đã dẫn tới một cuộc phản công tiềm tàng trong tương lai, gây ra cho tiên tộc nhiều đau thương mất mát hơn.
Phải nói rằng, với những chiến thắng quá dễ dàng trước kẻ thù, tiên tộc Nodor đã thực sự ngủ quên trong chiến thắng ở giai đoạn này, khi mà họ không hiểu được rằng Morgoth chưa bao giờ ngủ yên, hắn chỉ đợi chờ một cơ hội mà thôi. Điều gì đã khiến cho tiên tộc Nodor khó tấn công Angband tới vậy? Các bạn hãy hình dung tới các hầm mỏ vĩ đại của người lùn Durin ở dãy núi sương mù. Và Angband còn hơn thế, tiên tộc Nodor sẽ không thể phá sập được cả một dãy núi lớn nhất của Trung Địa khi đó được. Để phá được Angband cần nhiều hơn sức của tiên tộc, Fingolfin cũng sẽ thực sự cảm thấy rối não để có thể đánh được vào nơi ở của Morgoth, khi mà các vị thần về sau cũng phải mất tới vài chục năm để có thể dẹp bỏ được nơi này. Tổng kết lại thì trận chiến vinh quang đã diễn ra vào năm 60 của kỷ thứ nhất, với một sự hợp lực đầu tiên của toàn bộ tiên tộc Nodor đang có mặt tại Trung Địa. Với sự lãnh đạo của đức vua tối cao của tiên tộc Nodor Fingolfin cùng với các hoàng tử Nodor của ba gia tộc Nodor đồng lòng đã mang tới chiến thắng toàn diện đầu tiên giữa tiên tộc với lại chúa tể bóng tối. Toàn bộ quân đội Orc mà Morgoth tung ra tại trận chiến này đều đã bị tiêu diệt toàn bộ, trong khi bên phía tiên tộc Nodor chỉ là tổn thất một số lượng nhỏ không đáng kể. Và tiên tộc Nodor đã bắt đầu thiết lập một hệ thống bao vây pháo đài bóng tối Angband trong gần 400 năm. Cho tới khi Morgoth phản công cực kỳ mạnh mẽ và làm cho mọi chuyện tệ hại đi rất là nhiều, với nhiều biến động gây ra nhiều thiệt hại lớn cho tiên tộc Nodor tại trận chiến ngọn lửa bất ngờ. Đó là toàn bộ diễn biến về trận chiến vinh quang và cuộc vây hãm Angband của tiên tộc Nodor tại kỷ thứ nhất của Trung Địa. Các bạn nghĩ gì về cuộc chiến này? Hãy cho mình biết phía dưới phần comment nhé! Nếu còn thiếu sót nào, các bạn hãy bổ sung thêm cho mình. Hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau. Còn bây giờ thì xin chào! In the fires of Mount Doom, a ranger and a wraith, bound together in death, crafted the one thing that could change. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhớ nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Và đừng quên ấn thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chối Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới của Chối Nhẫn. Xin chào!